anormal le plus fréquent. Chúng ta nói cái run là một cái rối loạn vận động thường gặp nhất đúng không ạ? Alors, qu'est-ce que c'est qu'un tremblement? Déjà, c'est une oscillation rythmique du corps ou d'une partie du corps autour de sa position d'équilibre. Et le mot rythmique est important. Thế các bạn thấy là cái định nghĩa của mỗi vận động bất thường rất là quan trọng. Vì nếu chúng ta hiểu cái định nghĩa thì chúng ta phải phân biệt các vận động bất thường khác nhau. Thì cái từ quan trọng nhất trong cái định nghĩa của run là có nhịp. Tức là nó là một cái dao động có nhịp của cơ thể hoặc một phần cơ thể xung quanh một tư thế cân bằng của nó. Alors, la première chose, c'est de s'assurer que c'est un tremblement. Donc, ce n'est pas un tic. Par exemple, par rapport au tic, les tics ne sont pas rythmiques, la chorée n'est pas rythmique, la dystonie n'est pas rythmique. Các bạn thấy là cái câu hỏi đầu tiên là có đúng là run không? Thì chúng ta phải loại trừ những cái rối loạn vận động khác. Chúng ta thấy rằng là hầu như các rối loạn vận động khác nó là đều rối loạn không có nhịp. Mais quelquefois, il peut y avoir une dystonie plus un tremblement. Donc, ça peut mettre un petit peu en défaut. Ce que je vous ai montré quand j'ai parlé de la dystonie, que sur la dystonie pouvait se surajouter un tremblement. Nhưng mà trên đời thật của nó, chúng ta thực hành ấy, nó không phải dễ như thế. Ví dụ như là có một cái loạn xương lực cơ chẳng hạn, thì cái loạn xương lực cơ này nó có thể kèm theo run. Đấy, cho nên là nó không chỉ là đơn thuần, nhưng mà cái định nghĩa loạn xương lực cơ với cả run thì nó vẫn là khác nhau. Et les myoclonies en général ne sont pas rythmiques, mais il existe quelquefois des myoclonies rythmiques dont le diagnostic différentiel avec le tremblement peut être difficile. Và trên đời thường, trên đời thật của chúng ta ấy, thì cái giật cơ nhá, nó định nghĩa là không đều. Nhưng mà đôi khi chúng ta rõ ràng chúng ta có giật cơ rất là đều, thì lúc đấy là chúng ta phải phân biệt cái run thì không phải là dễ. Je sais pas pourquoi j'ai ça, parce que c'est l'année précédente. Donc, quelques exemples de choses qui ne sont pas un tremblement. Thì bây giờ các bạn nhìn, các bạn ở đây có phải là run không? Và cô dạy cái xong, cô biết đây là cô dạy cái xong. Donc, est-ce que ça, c'est un tremblement? Cái này phải run không? Bây giờ nói ví dụ không nhé, có phải run không? Oui, mais c'est un peu irrégulier. On voit des secousses surajoutées. Các bạn nhìn kỹ, các bạn thấy là cái này nó rất là không đều, cái này là nó lên rất là đột ngột. Donc en fait, c'est une patiente qui a une atrophie multisystématisée et son tremblement est irrégulier, c'est plutôt des myoclonies. Bệnh nhân là bệnh nhân bị teo nhiều bệnh tống và cái mà chúng ta gọi run ấy, nhưng mà chúng ta lại không đều, cho nên là nó là cái giật cơ run. Cái này là run hay là gì? Et là? Run. Cái này run không? Có. Run tội cánh. Alors, non, c'est plutôt. Alors, c'est pas facile, hein, mais on voit quand même qu'il y a des secousses qui sont surajoutées, irrégulières. Et quand on a fait l'enregistrement électromyographique, on a bien vu que c'était des myoclonies et pas un tremblement. Thì trên lâm sàng chúng ta cũng vậy, tức là nó có cái giật rất là đột ngột và nó không đều. Và khi người ta đo cái điện sinh học cơ lên ấy, thì là thấy cái sóng nó đúng là không đều. Thì lúc đấy là trên bản ghi thì nhìn rõ hơn, nhưng mà nếu mà mình có kinh nghiệm lâm sàng ấy thì sẽ thấy là nó là giật cơ hơn là run. Donc ça j'ai déjà montré hier, ça c'est pas un tremblement. C'est rythmique, plus ou moins, enfin c'est une dystonie mobile, mais ça n'est pas un tremblement, pas vraiment rythmique. Cái này là một cái c'est pas un tremblement. Thế thì rõ ràng không phải run đúng không? Quấy liều. Ça fait combien de temps, monsieur, normalement? C'est ça. Ça
Cái này là có phải run không? Không, nhiều Run hơn to đấy. Non. Ça, c'est une crise bradéjacinienne. Oui. Ok. Donc, ce qui est important, première chose, déjà se dire c'est un tremblement, c'est pas un tremblement. Et si c'est un tremblement, la première partie de l'examen, ça va être de l'interrogatoire et de l'examen, de préciser la localisation et les circonstances de l'apparition du tremblement. Thế một khi mà chúng ta đã khẳng định đấy là run rồi, qua những cái đặc điểm chúng ta nói bây giờ là run rồi, thì lúc đấy là chúng ta sẽ phải xem là run đấy là run đoạn ngọn giữa hay đoạn gốc. Donc est-ce que c'est un tremblement qui existe au repos? Và cái hoàn cảnh mà xảy ra cái run đấy. Et je vous ai dit que si le patient se plaint d'un tremblement de repos et que vous ne le voyez pas, vous pouvez lui demander de faire du calcul mental pour voir apparaître le tremblement. Và khi mà cái run nó khi nghỉ thì nhiều khi kín đáo bệnh nhân nói là có run nhưng mà chúng ta nhìn thấy thì chúng ta bảo bệnh nhân đếm là khi các đếm trong đầu thì là cái run nó sẽ lòi ra. Est-ce que c'est un traitement un tremblement qui est présent à la posture? Donc à la posture, c'est la manœuvre des bras tendus ou la manœuvre du bretteur. Thế thì cái run mà run tư thế có thể nói bệnh nhân giơ tay lên hoặc là đối diện hai ngón tay như thế này với nhau. Ou bien est-ce que c'est un tremblement d'intention qui survient lors du mouvement? Thế thì có phải là cái run mà khi ta làm một hoạt động gì đó không? Donc, ou bien est-ce que c'est un tremblement qui survient dans les trois conditions? Hoặc là một cái run mà nó xảy ra trong mọi hoàn cảnh. Alors nous, on parle de tremblement de repos, de tremblement postural, de tremblement intentionnel. Et quand c'est un tremblement postural ou intentionnel, on parle de tremblement d'action. Khi mà chúng ta có cái run tư thế hoặc là run khi có một cái hoạt động chú ý vào hoạt động có mục đích nào đấy, cả hai cái này chúng ta xếp vào một cái run, nó gọi là run trong một cái tư thế hoạt động. Alors j'ai pas dit pour tester le tremblement intentionnel, on peut faire l'épreuve du doigt sur le nez, ça c'est le doigt de l'examinateur, ou bien on fait une épreuve d'écriture avec une spirale, ou bien une épreuve de verser de l'eau d'un verre dans l'autre verre. Tức là cái run mà khi mà có một hoạt động chú ý và có một cái đích nào đấy, ví dụ như là chúng ta thử cái là ví dụ chúng ta bảo bệnh nhân là để một cái tay vào một cái đích nào đấy, hoặc là đổ cốc nước từ một cái đổ nước từ cốc này sang cốc nước kia. Đấy tức là làm một cái hành động có mục đích và có chủ ý. Alors, donc, devant un tremblement, pour avoir des hypothèses diagnostiques, il faut savoir si c'est une installation, c'est comme toujours en neurologie, une installation aiguë, subaiguë ou chronique. Thế thì để có giả thiết chẩn đoán thì cũng như tất cả mọi cái triệu chứng trong thần kinh, chúng ta phải biết nó khởi phát cấp, bán cấp và mãn tính. S'il y a des antécédents familiaux ou personnels particuliers, et notamment des antécédents familiaux neurologiques, có tiền sử ở bản thân gia đình và đặc biệt là về bệnh thần kinh. Si le patient prend certains traitements qui peuvent provoquer un tremblement, bệnh nhân có đang dùng thuốc gì không? Et puis, après, ce qui est très important, c'est est-ce que c'est un tremblement de repos, postural ou intentionnel, où est-ce qu'il est localisé, au chef, à la face, aux membres supérieurs, et est-ce qu'il existe des signes neurologiques associés. Và cái kiểu run, cái hoàn cảnh xảy ra run thì run khi nghỉ, khi tư thế hoặc là khi có hành động chú ý. Thế này các bạn thêm vào một cái hành động chú ý và cái khu trú của nó. Et en fonction de tout ça, eh bien, on va avoir des hypothèses diagnostiques. Và từ cái đấy chúng ta coi như là một cái bài toán học, chúng ta sẽ ra cái giả thuyết chuẩn đoán. Alors si on ne tient compte, que des circonstances de survenue, le tremblement de repos
dans la majorité des cas, c'est un tremblement, enfin, on peut dire que c'est un tremblement parkinsonien. Đấy, khi mà run khi nghỉ thì phần lớn là nó thuộc về Parkinson. Donc ça peut être une maladie Parkinson, ça peut être un autre syndrome parkinsonien. Có thể là bệnh Parkinson hoặc là hội chứng Parkinson. Quand c'est un tremblement postural, d'attitude, ça peut être un tremblement physiologique exagéré, un tremblement essentiel. Cái run tư thế thì có thể là cái run sinh lý thôi, nhưng mà nó quá mức lên một chút, hoặc là run do thuốc. Quand c'est un tremblement purement d'action, enfin d'intention, c'est un tremblement cérébelleux. Và khi cái này là run vô căn gọi là sao cả. Và cái run khi mà làm một cái hành động có chủ ý, bạn sửa lại cái này cho nó rõ, khi làm cái hành động có chủ ý thì là nó là cái run của tiểu não. Il y a des tremblements qui peuvent être présents à l'intention, à la posture. C'est par exemple le tremblement essentiel évolué. Thế thì chúng ta thấy rằng là có những cái run mà nó vừa tư thế lại vừa làm hành động chủ ý. Ví dụ như là cái run vô căn mà nó tiến triển nặng hơn rồi. Ou bien des tremblements qui peuvent être présents au repos, à l'attitude et à l'intention. C'est notamment des tremblements lésionnels du tronc cérébral. Bạn thấy cái run này là nó bị cả ba cái, vừa nghỉ này, vừa tư thế, vừa khi làm các hành động chủ ý, thì nó thường là do cái tổn thương ở tâm não. Ou des tremblements psychogènes. Hoặc là run do tâm lý thì là lúc nào cũng có. Alors, ce qui peut aider également pour déterminer la cause du tremblement, c'est la fréquence du tremblement. Thì có một cái nữa nó cũng rất là hữu ích để xác định cái nguyên nhân của run ấy, là cái tần số của run. Par exemple, un tremblement cérébelleux est plus lent qu'un tremblement parkinsonien, qui est plus lent qu'un tremblement essentiel. Thế thì ví dụ như là cái run tiểu não thì nó sẽ chậm hơn là cái run Parkinson. Run Parkinson thì nó lại chậm hơn là cái run vô căn. Thì dưới này là các bạn có tần số đây này. Mais là, on peut difficilement, quand on examine le patient, dire quelle est la fréquence du tremblement. Còn những cái lúc mà run chậm thì nó đếm được, nhưng mà run nhanh là khó đếm, nhưng mà từ cái kiểu là đo. Néanmoins, on peut voir qu'un tremblement cérébelleux, c'est quand même beaucoup plus lent qu'un tremblement parkinsonien. Ça, on peut le voir quand même à l'œil nu. Ví dụ như là run của cái tiểu não thì rõ ràng là nó biên độ nó cao và nó chậm rất là nhiều hơn là cái run mà Parkinson thì chúng ta thấy chậm hơn và cũng khó đến được. Nhưng mà cái run nhanh hơn là khó, những cái môn cao nó nhỏ như tim và nó nhanh hơn khó đến. Alors, bon, là, il y a est parue en 2018 dans Movement Disorder une nouvelle classification des tremblements. Qui dit que pour classer un tremblement, il faut les caractéristiques cliniques du tremblement, et ça je vous en ai déjà parlé, c'est tout ce que je viens de dire. Thế thì trong năm 2018 là cái này rất là mới, thì là trong cái tạp chí rối loạn vận động Movement Disorder ấy, thì người ta có đề xuất ra một cái cách là để chúng ta phân loại được cái run bằng cách là đi qua các đặc điểm lâm sàng. Thì tất cả những cái này là giáo sư cũng vừa nói với chúng ta rồi. Alors donc on va commencer par parler du tremblement de repos. Donc le tremblement de repos, c'est le tremblement parkinsonien. Donc je vous en ai déjà parlé hier. Thế thì cái run nghỉ ngơi Parkinson chúng ta nói hôm qua rồi. Et donc la seule chose dont je vais parler aujourd'hui, rappeler aujourd'hui, c'est qu'il y a des médicaments qui peuvent donner un tremblement de repos, soit isolé, soit associé aux autres syndromes parkinsoniens. Et je vous ai listé les principaux sur cette diapositive. Thế thì cái run nghỉ ngơi do Parkinson nó chúng ta rất là nhiều rồi. Hôm nay cô chỉ nhắc lại một câu là cái run nghỉ ngơi nó có thể do thuốc và do những thuốc như thế này. Donc les benzodiazépines, les neuroleptiques, le lithium, Ăn thần kinh, lithium, la dépakine, l'acide valproïque, dépakine, voilà, par exemple. Et chez un patient, deuxième type de tremblement, après le tremblement de repos, c'est le tremblement d'action qui peut être
postural ou intentionnel. Cái loại run thứ hai là run khi hành động, khi hoạt động ấy, thì nó có thể là run tư thế hoặc là run khi có một cái hoạt động chú ý và có mục đích. Le premier, c'est l'exagération du tremblement physiologique. Thì cái nguyên nhân đầu tiên của nó là run sinh lý mà nó quá mức đấy. C'est-à-dire qu'on peut tous, dans certaines circonstances, trembler. On dit trembler de froid, trembler de peur, et on a tous cette expérience. On s'est mis à trembler à certains moments. Các bạn biết là tất cả chúng ta đều có kinh nghiệm, đều có trải nghiệm và chúng ta bị run đúng không ạ? Run bị lạnh, run bị sợ này, cái gọi là cái run sinh lý. Donc cette exagération du tremblement physiologique qu'on peut voir dans certaines circonstances, c'est un tremblement qui est plus souvent postural et qui va être réversible. Thế có những người ta bị run cái quá mức lên thì lúc đấy là chúng ta thấy là run tư thế và là run nhanh. Et pour parler de tremblement, d'exagération du tremblement physiologique, il faut bien sûr qu'il n'y ait pas d'autre cause de tremblement. Và đương nhiên khi mà chúng ta nói về cái run sinh lý quá mức thì chúng ta phải chắc chắn là không có những nguyên nhân khác. Alors qu'est-ce qui peut causer une exagération du tremblement physiologique? Những cái gì mà nó là nguyên nhân của cái run sinh lý quá mức này? Donc je l'ai déjà dit, le stress, la fatigue, le froid. Đấy, và stress là bị mệt mỏi, bị lạnh. Certaines circonstances métaboliques comme une hyperthyroïdie, une hypoglycémie, un sevrage en alcool. Trong trường hợp những nguyên chuyển hóa như cường giáp hạ đường huyết hoặc là khi là bệnh nhân cai rượu. Ou bien certains médicaments qui peuvent être à l'origine d'un tremblement postural qu'on interprète comme une exagération du tremblement physiologique. Và một số thuốc nó có thể làm gây ra hiện tượng là run sinh lý quá mức. Donc par exemple, une série de médicaments qui peuvent donner un tremblement qui peut être interprété comme une exagération du tremblement physiologique. Trong cái loại này run trong cái hoạt động có chú ý và có mục đích thì là nó cái thuốc mà có thể gây ra là những thuốc như thế này. Alors on en retrouve qu'on a déjà cité tout à l'heure comme l'acide valproïque, mais également des antidépresseurs, alors le lithium qu'on a cité aussi tout à l'heure, mais aussi des médicaments, des chimiothérapies, par exemple, ou des immunosuppresseurs. Đấy, trong này những cái thuốc như này có thể có trong các thuốc hóa trị liệu hoặc là các thuốc ức chế miễn dịch. Donc pour parler d'exagération de tremblement iatrogène, pour être sûr que le tremblement est lié à la prise de médicaments, il faut exclure les autres causes de tremblement et qu'il y ait une relation temporelle entre l'initiation du traitement et l'apparition du tremblement. Các bạn biết rồi, nó như tất cả mọi trường hợp khác thôi. Nếu chúng ta muốn là kết tội một cái thuốc nào đấy nó làm gây ra cái run đấy thì chúng ta phải thứ nhất là loại trừ cái nguyên nhân khác, thứ hai là chúng ta phải tìm được mối liên quan logic giữa cái lúc mà khoảng thời gian mà chúng ta dùng thuốc và khoảng thời gian xuất hiện run. Alors apparemment il y a une dose dépendance. Ça veut dire que si un patient a un médicament qui lui provoque un tremblement, quelquefois on ne peut pas arrêter le médicament parce que le médicament est vraiment nécessaire, comme je sais pas, le lithium, un antidépresseur, un antiépileptique. Các bạn thấy là nó có cái hiện tượng gọi là phụ thuộc liều thì nó quan trọng để biết, bởi vì như thế này, nhiều khi tất cả cái thuốc mà chúng ta kể này khi bệnh nhân dùng ấy thì bệnh nhân gây run, nhưng mà có phải là tự nhiên chúng ta dùng được đâu? Rất nhiều người đã phụ thuộc vào cái thuốc đấy, người ta cần cái thuốc đấy. Et quelquefois de diminuer un petit peu la dose, ça peut améliorer l'intensité du tremblement sans mettre en danger le patient. Nhưng vì cái tính chất nó phụ thuộc liều cho nên chúng ta giảm nó nhẹ đi một tí thì có thể là nó cũng giúp bệnh nhân đỡ bị phiền hà về cái run. Alors, une autre cause très fréquente de tremblement, enfin en tout cas dans mon pays c'est très fréquent, c'est le tremblement essentiel. Và một trong những nguyên nhân mà rất hay thường gặp là cái run vô căn. Donc le tremblement essentiel, c'est un tremblement qui touche les membres supérieurs, qui est bilatéral, le plus souvent symétrique, mais quelquefois asymétrique. Thế thì cái run này nó sẽ đặc điểm ở hai chi trên này,
hai bên và thường là đối xứng nhưng mà đôi khi cũng có thể không đối xứng. Donc au départ, il ne touche que les membres supérieurs, mais il peut s'étendre au chef, à la langue, à la face, plus exceptionnellement aux membres inférieurs. Và nó có thể là thường là ở mức độ lúc đầu nó chi dưới nhưng mà ở chi trên, nhưng mà sau đó thì nó trong quá trình phát triển thì nó sẽ có thể lan ra các phần khác, đầu, lưỡi, mặt, chi dưới và thân mình. Il est au début postural et puis il va devenir progressivement également intentionnel. C'est-à-dire qu'au début, les patients ne sont pas vraiment gênés dans la vie quotidienne, ils savent qu'ils sont des trembleurs, mais ça ne les empêche pas d'écrire, de voir. Mais avec l'évolution, il peut y avoir un retentissement sur les gestes de la vie quotidienne. Các bạn thấy không? Tức là lúc đầu nó sẽ là cái run tư thế, các bạn đưa tay lên thì cái run này thôi, nhưng mà trong quá trình phát triển bệnh thì nó có thể trở thành một cái run mà khi bệnh nhân làm một cái hoạt động có chú ý và mục đích, thì cái lúc đấy là cái lúc mà bệnh nhân sẽ bị ảnh hưởng cho rất nhiều trong cái cuộc sống hàng ngày. Les patients ont parfois remarqué que quand ils boivent de l'alcool, ça diminue le tremblement. Khi bệnh nhân nhận thấy rằng khi mà uống rượu ấy thì có giảm run. Et donc, mais il ne faut pas leur dire pour autant de se traiter avec de l'alcool. Nhưng mà không có nghĩa là chúng ta dùng rượu để điều trị. Et donc, ce tremblement peut, quand il s'aggrave, avoir un retentissement social, professionnel important. Các bạn thấy là khi nó nặng lên thì nó rất là phiền hà cho bệnh nhân, nó sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày, quan hệ xã hội. Quand les patients donc perdent leur autonomie, notamment pour la boisson, l'alimentation et l'hygiène. Và đến cái lúc là bệnh nhân mất tự lập, không mặc được quần áo, không ăn uống được. Et souvent, on retrouve la notion de quelqu'un d'autre dans la famille qui tremble. Il y a un antécédent familial de tremblement qui n'est pas obligatoire pour faire le diagnostic, mais si on apprend à l'interrogatoire que la mère ou le père ou quelqu'un d'autre dans la famille tremble, c'est un élément supplémentaire pour le diagnostic. Thế thì cái tiêu chuẩn tiền sử gia đình nó không bắt buộc, nhưng mà nếu chúng ta có thì là nó sẽ làm cho cái chẩn đoán của chúng ta nó được tăng cường lên. Donc normalement, donc il y a deux grands moments dans la vie où on peut développer ce tremblement essentiel. Il y a deux pics, il y a dans l'adolescence ou chez l'adulte jeune, et deuxième pic correspond à ce qu'on appelle quelquefois le tremblement sénile après la cinquantaine. Thế thì cái bệnh này nó có cái đặc điểm là nó sẽ có cái đặc điểm là có hai cái kiểu khởi đầu. Có một cái loại là nó khởi phát sớm khoảng tuổi thanh thiếu niên này, và có một loại nó khởi phát muộn sau 50 tuổi. Donc on peut débuter jeune, mais on peut débuter plus âgé. Il y a une différence Donc ça c'est une dame qui a un tremblement familial essentiel. Bệnh nhân này là bị vô căn là có tính chất gia đình. Donc là on voit le tremblement postural et là le tư thế này tremblement và intentionnel. làm hành động có chủ yếu và mục đích. Ça, c'est une patiente qui a une forme beaucoup plus grave. Bệnh nhân này là cái giai đoạn muộn, là cái giai đoạn nặng rồi. Donc ça peut être très très Có grave. một cái mục đích nào là run rất mạnh lên. Et son fils tremble également. Con trai và alors quelquefois ça peut s'étendre à la tête ou je crois qu'elle est, je suis pas sûre que je vous fonctionne. Quelquefois ça peut s'étendre à la tête, il peut y avoir un tremblement du chef associé ou un tremblement de la voix. hoặc là run giọng.
Donc, sur le plan médicamenteux, est-ce qu'on peut aider ces patients? Alors bien sûr, il n'y a pas d'examen complémentaire à faire, hein, si on pense que c'est un tremblement essentiel. Alors, on peut éliminer une maladie de Wilson chez un sujet jeune, mais bon, le diagnostic est quand même assez facile. Il faut éliminer une cause iatrogène, une cause métabolique, et sinon c'est un tremblement essentiel, et on peut proposer des médicaments. Thế thì khi các bạn làm cái chẩn đoán run vô căng của chúng ta chắc chắn là chúng không phải làm xét nghiệm gì nữa, nhưng mà ví dụ bệnh nhân trẻ thì theo nguyên tắc chúng ta cũng phải trừ Wilson và các nguyên nhân chuyển hóa, còn nếu không thì là chúng ta sẽ điều trị. Donc la première chose qu'on essaye, c'est les bêta-bloquants, donc le propranolol, jusqu'à 240 à 320 mg par Các bạn jour. thấy là cái thuốc đầu tiên chúng ta sẽ thử sẽ là chẹn beta và chúng ta dùng cái avocatin. Donc propranolol, Propranolol c'est pas la même chose alors. si, mais propranolol c'est le nom, avocardique c'est le nom commercial. Propranolol chúng ta dùng đến 320 mg, tức là điều. Mais quelquefois, mais on commence par 2 fois 20 mg. Nhưng mà chúng ta sẽ khởi đầu bằng liều 20 mg 2 lần trong ngày trước khi mà leo cái liều này. Et on augmente progressivement, et certains patients répondent au traitement, mais d'autres ne répondent pas au traitement. Donc il faut qu'il n'y ait pas de contre-indication des bêta-bloquants, bien entendu. Chúng ta tăng dần liều lên, nhưng mà có bệnh nhân thì đáp ứng, có nhân cũng không đáp ứng và phải chắc chắn là không có cái chống chỉ định. Deuxième médicament qu'on peut essayer, c'est la primidone, qu'il faut donner de manière très progressive, parce que sinon les patients arrêtent de le prendre, parce que ça peut donner des troubles de la vigilance. Thế thì cái thuốc thứ hai chúng ta sẽ thử là primidone. Nếu như cái thuốc kia không dùng được nữa thì cái điều rất là quan trọng trong cái thuốc này các bạn ghi vào tức là chúng ta phải dùng rất là từ từ, bởi vì là nếu không bệnh nhân sẽ bỏ dùng nó đâu, vì là nó rất là gây buồn ngủ. Nous on commence par 25 mg. Bên Pháp là bắt đầu từ 25 mg. 25 mg le soir au coucher. Dùng buổi tối lúc đi ngủ. Et on augmente toutes les semaines de 25 mg. Cứ mỗi tuần lại tăng lên 25 mg. Jusqu'à 250 mg ou 350 mg le soir au coucher. Và tăng đến kịch liều đây, và tăng thì vẫn là uống buổi tối khi đi ngủ. Et chez certains patients ça marche, et chez d'autres patients ça marche pas du tout. Và cái hiệu quả của nó thì cũng không phải là trên tất cả các bệnh nhân. Troisième médicament qui est décrit dans la littérature comme pouvant donner un effet, c'est le topiramate, 200 à 400 mg par jour. Et moi, j'ai pas une bonne expérience avec le topiramate. Cái thuốc thứ ba mà trong y văn người ta nói là topiramate, nhưng mà bà giáo sư bảo mỗi lần bà dùng mà nó không có cái hiệu quả. Et récemment, il y a eu des publications avec le Fampira. Je ne sais pas le nom de la molécule de Fampira. C'est un anti-épileptique aussi. C'est le Fincompa ou non, le Fampira. Et il y a le Fincompa, c'est un anti-NMDA, un truc sur le récepteur voilà, le NMDA. Fincompa, il y a quelques cas qui ont été montrés positifs, mais il n'y a pas de grande étude qui a confirmé pour l'instant que ça peut être utile. Cái Fincompa của các bạn biết ở trường này có cái nghiên cứu nó làm nhưng mà cũng không chắc chắn. Et il y a des tas de médicaments qui sont quelquefois utilisés, comme la gabapentin, le levetiracetam ou les benzodiazépines, mais il n'y a pas d'efficacité démontrée dans les grandes études. Những cái thuốc mà đôi khi người ta dùng nhưng mà trên những cái nghiên cứu lớn thì thường là không cho thấy có hiệu quả, không có ý nghĩa. Donc, quelquefois, on peut, si les traitements médicamenteux sont insuffisants ou mal tolérés, quelquefois, on peut proposer la toxine botulique, notamment quand c'est un tremblement du chef, au niveau des muscles cervicaux. Thì khi mà chúng ta dùng hết mọi biện pháp rồi mà không được, chúng ta có thể dùng cái toxin botulic thì là với cái trường hợp như là run cổ, run đầu. Et chez les patients qui ont vraiment un tremblement très invalidant avec un handicap fonctionnel,
on peut proposer un traitement chirurgical avec la stimulation à haute fréquence du noyau VIM du thalamus. Donc, soit on fait une stimulation à haute fréquence, soit on peut faire une lésion, une thalamotomie du VIM par gamma knife ou dans certains pays par ultrason. Thì và chúng ta có thể điều trị phẫu thuật bằng cái kích thích với tần số cao nhân tim của đối thị, hoặc là gây một cái tổn thương trong đối thị bằng dao gamma, hoặc là siêu âm cắt đối thị, tổn thương đối thị bằng siêu âm. Est-ce que vous pouvez faire ça Non, sûrement pas, mais non. Donc, il existe. Alors, maintenant, quelquefois, des patients se présentent à la consultation pour un tremblement focal, un tremblement qui va toucher qu'une partie du corps, ou un tremblement qui survient que dans certaines conditions. Khi chúng ta đã xong cái phần run hành động hay nghỉ ngơi rồi, bây giờ có những bệnh nhân người ta đến với chúng ta sẽ có một cái run khu trú của chúng ta sẽ như thế nào? Alors, un tremblement focal, des patients peuvent venir seulement parce qu'ils ont un tremblement de la voix ou un tremblement de la tête qui est isolé. Thì bệnh nhân sẽ đến với chúng ta một cái run rất là khu trú, có thể là chỉ run khi giọng nói hoặc run đầu và chỉ có thế thôi. Alors la plupart du temps, ça reste isolé. Les examens complémentaires ne montrent rien. D'ailleurs, on ne fait pas particulièrement d'examens complémentaires. Đấy, thường là khám không thấy gì nữa, và khi làm xét nghiệm thì chẳng thấy gì, và thường là bên khác thì người ta cũng không làm xét nghiệm gì nhiều trong trường hợp này. Et exceptionnellement, ça peut évoluer vers un tremblement essentiel. Donc on dit que le tremblement essentiel, ça commence toujours par les membres supérieurs et que ça peut s'étendre après à la voix ou au chef, mais on pense néanmoins qu'un tremblement de la voix isolée ou un tremblement du chef isolé peut correspondre à une forme focale de tremblement essentiel. Thì các bạn thấy chúng ta cứ nói là cái run vô căn nó bắt đầu từ hai chi trên này, xong rồi là có thể nó lại lan lên phần trên, nhưng mà cái thể mà run khu trú ở đầu này cũng có trường hợp nó đặc biệt, tức là nó có thể tiến triển đến run vô căn, cho nên cái trường hợp là trường hợp đặc biệt của run vô căn. Il n'y a pas d'examen complémentaire particulier à faire, si ce n'est toujours éliminer une maladie de Wilson. Chúng ta luôn luôn loại trừ Parkinson, nhưng mà ngoài ra thì không, trên người trẻ, và ngoài ra thì không làm xét nghiệm. Et pour le tremblement du chef, chez un sujet jeune, quand même toujours penser au déficit en vitamine E. Và chúng ta ghi nhận một điều là cái bệnh nhân mà trẻ mà run đầu ấy thì luôn luôn nghĩ đến cái thiếu hụt vitamin E. Alors on a quelquefois des formes un peu plus rares, un tremblement du menton isolé, ou un tremblement de la mâchoire isolé, ou un tremblement de la langue isolé, qui entre dans le même cadre. Có những cái thể run khác nó rất là khu trú nữa thì nó cũng nằm trong cái phân loại này. Donc ça c'est une dame qui a un tremblement du menton isolé, vous voyez, elle n'a rien d'autre, elle a juste ça. Bệnh nhân chỉ run cằm và không có run chỗ nào khác. Et ça, on appelle ça un géniospasme. Alors, il y a des formes qui sont isolées, et puis il y a quelquefois des formes qui sont familiales, de tremblement du menton. Donc c'est pas une maladie. Donc c'est pas très grave, hein, c'est simple. Et on peut faire une injection. On peut faire une injection de toxine botulique dans les muscles du menton pour améliorer le phénomène. Nó không có nặng phế đâu, nhưng mà chúng ta có thể cải thiện bằng cách tiêm toxin vào cái cơ cằm này. Alors il y a quelquefois des tremblements, comme il y avait des dystonies qui étaient tâches ou positions spécifiques et qui sont déclenchées, par exemple tremblement d'écriture ou tremblement du musicien ou tremblement spécifique d'une position, dans une position. Với run như thế là không là hiểu thì có thể biểu hiện là run khi viết, run với những người nghệ sĩ, run với những người chơi gôn. Donc par exemple, ça c'est un patient qui a un tremblement de l'écriture. Donc đây là trường hợp bệnh nhân có run khi mà với những nhà văn. Donc là il ne tremble pas.
khi để tay lên thẳng về trước thế này thì bệnh nhân không có xuất hiện run. Tremble pas. Quand il boit, il ne tremble pas. Và khi bệnh nhân há miệng ra thì không có cái tình trạng run. Et là, vous voyez, quand il veut écrire, il y a le tremblement qui apparaît. Et il est gêné par le tremblement que lorsqu'il écrit. Và khi như các bạn thấy là khi bệnh nhân bắt đầu viết thì có những cái tình trạng run khi viết. Voilà. Pour essayer de... Donc ça, c'est un tremblement de l'écriture. Đây là tình trạng run khi bị viết, là run nhà văn. Donc on va pas faire des examens parce qu'on va rien trouver. Les examens sont normaux. C'est un tremblement de l'écriture isolé. On peut essayer des traitements comme dans les tremblements essentiels, et ça ne marche pas toujours. C'est un tremblement de l'écriture. Với trường hợp này thì chúng ta sẽ không khám gì thêm, bởi vì cái trường hợp này là nó là run gọi là nó là run đơn độc ra, nên thành ra là mình cũng không có can thiệp gì thêm. Ça c'est une autre patiente. Donc là il se passe rien. Vous avez pas de doigt sur la bouche, vous ouvrez un tout petit peu la bouche, vous laissez votre main là-dessus. Là il ne se passe rien non plus. Chưa thấy run. Et là, quand elle met le verre et quand elle boit, elle a un tremblement de la mandibule qui apparaît. Và khi bệnh nhân bắt đầu uống nước thì có xuất hiện cái tình trạng run ở cằm. Donc ça, c'est extrêmement gênant pour elle. Hein. Donc elle ne tremble dans aucune circonstance. Quand elle parle, elle ne tremble pas. Quand elle mâche, elle ne tremble pas. Elle tremble uniquement quand elle boit, quand elle pose quelque chose sur sa lèvre pour boire. Cái tình trạng run này sẽ không xuất hiện khi bệnh nhân đi lại hay gì cả, mà chỉ xuất hiện khi bệnh nhân uống nước hoặc là khi mở miệng ra. Donc c'est un tremblement de fonction, un tremblement de la boisson. Gọi là tình trạng run chức năng hay là run khi uống. Et donc moi je la connais bien, cette dame, je l'aide en lui faisant des injections de toxines botuliques au niveau du masséter pour éviter ces petits mouvements. Với trường hợp này thì cô có bảo là có thể tiêm vào cái cơ há miệng. Khi bệnh nhân há miệng thì có thể run đấy, thì cô sẽ tiêm vào cơ đấy thì để cải thiện cái triệu chứng. Donc autre cause de tremblement isolé qu'on peut voir, c'est le tremblement du voile. Donc, là c'est un tremblement isolé. Comme quelque chose qui va s'arrêter, quoi. Voilà, relaxer. C'est pas ça que je veux que vous voyez, parce qu'elle a aussi d'autres. Vous voyez le tremblement du voile, qu'on appelle quelquefois myoclonie du voile aussi. Như các bạn thấy thì cái tình trạng run ở đây là run ở họng thì có thể biểu hiện là giật cơ. Parce que chez cette patiente, c'est un peu irrégulier, mais bon, le tremblement, enfin, c'est une entité qui est décrite, hein, le tremblement du voile, qu'on appelle quelquefois myoclonie du voile, mais en anglais c'est myoclonique, non, c'est palatale tremor.
Thế thì đây là cái run trong vòng họng đấy, trong hầu họng ấy, thì là trong y văn ấy người ta hay nói là giật cơ. Thế nhưng mà tại vì là cái run này nó hơi không đều, nhưng mà hiện tại là bây giờ chúng ta nói run chứ không dùng từ giật cơ. Et il y a des formes isolées de palatal trémor, idiopathiques, et puis il y a des palatal trémor qui sont secondaires à des lésions du tronc cérébral. Thì các bạn thấy là cái này là quan trọng để biết là có những trường hợp chúng ta run cái màn hầu này mà nó vô căn, nhưng mà có những trường hợp nó sẽ kết hợp với tổn thương trong cầu não. Je vous montrerai peut-être cet après-midi. Autre type de tremblement, c'est les tremblements orthostatiques. Bây giờ chúng ta chuyển sang cái run tư thế. Donc c'est des patients qui, quand ils se présentent à la consultation, c'est rare qu'ils disent qu'ils tremblent au niveau des jambes. Ils peuvent le dire. Mais souvent, ils se plaignent plutôt d'une instabilité en station debout. Thì các bạn thấy cái này rất là hay nhá. Cái run tư thế thì bệnh nhân đến chúng ta sẽ không dùng từ run đâu. Người ta sẽ không bảo là tôi bị run đâu. Người ta bảo là khi tôi đứng thì tôi thấy không vững. Et ils ont cette sensation désagréable uniquement quand ils sont debout. Ils n'ont rien quand ils sont assis ni couchés. Và cái cảm giác này nó gây cho bệnh nhân rất là khó chịu, và chỉ khi nào đứng hoặc ngồi cái nào lại hết. Et quelquefois, alors quand ils marchent, ça va mieux. Et donc ce qui est souvent difficile pour ces patients, c'est de faire la queue au supermarché ou quelque part, de rester en position debout statique. Pour eux, c'est extrêmement pénible. Thế thì khi bệnh nhân đi lại thì nó đỡ ngay. Cho nên cái trường hợp này là khó chịu nhất cho bệnh nhân là trường hợp xếp hàng lâu thì là rất là khó chịu. Ils sentent une sensation, soit ils sentent le tremblement, soit ils sentent une gêne, une instabilité au niveau des jambes. Khi mà rõ rồi thì có thể cảm nhận được cái run, nhưng mà khi mà nó rất là kín đáo thì bệnh nhân thì cảm giác là mình đứng không vững. Alors c'est rare quand vous regardez, alors il faut enlever le pantalon bien sûr, et si vous regardez les jambes des patients, c'est rare de voir le tremblement. Thế thì chúng ta khám thì phải cởi quần ra thì mới nhìn quan sát đùi, thì hiếm khi là chúng ta nhìn thấy run lắm. On peut sentir une vibration si on met la main sur le quadriceps du patient. Nhưng mà khi chúng ta để tay trên cơ ở đầu đùi thì chúng ta sẽ cảm thấy nó en position debout. Bệnh nhân tư thế đứng cảm thấy. Et ce qui va permettre de faire le diagnostic, c'est qu'il faut faire un EMG en position debout et on va enregistrer un tremblement qui est de très forte amplitude, de très grosse fréquence, entre 13 à 18 Hz en position debout, et en position couchée, il y a plus. Thế thì cái chẩn đoán chúng ta sẽ cho bệnh nhân làm điện cơ tư thế đứng. Thì cái đặc điểm của nó là cái run tần số rất là cao, và chúng ta cho bệnh nhân nằm thái gần hết. Et ça c'est très difficile à traiter. Quelquefois on donne des petites doses de benzodiazépine, mais ça marche pas toujours très bien. Và cái này nó rất là khó điều trị. Đôi khi chúng ta cho một chút liều benzodiazepine nhưng mà hầu như là không có tác dụng. Alors, il y a quelquefois des tremblements, d'autres tremblements. Il y a une entité qu'on appelle le tremblement dystonique. Thế đây là một cái loại run, nó lại đặc biệt khác là run loạn trương lực. Donc, qu'est-ce que c'est que le tremblement dystonique? C'est un tremblement postural ou intentionnel qui survient dans une partie du corps où il y a déjà une dystonie. Thế thì cái định nghĩa của nó thế nào? Tức là run tư thế hoặc là run, tức là cái câu này bạn sửa cái mình run chú ý, tức là bạn sửa tất cả cái run chú ý bạn sửa thành run khi có hoạt động chú ý và có mục đích. Đấy thì là cái run nó xuất hiện như này, nhưng mà trên một cái phần cơ thể mà trên phần cơ thể đấy nó đã có một cái loạn trương lực rồi. Mais quelquefois, c'est des patients qui ont dans une partie du corps une dystonie et dans une autre partie du corps un tremblement. Nhưng mà đôi khi nó cũng xảy ra trường hợp là bệnh nhân một phần nào đó cơ thể là bị loạn trương lực, nhưng mà phần khác thì run chứ nó không cùng trên một địa phận. C'est par exemple un patient qui a une dystonie de fonction et qui a aussi un petit tremblement du chef. Ví dụ như có bệnh nhân là bị loạn trương lực chức năng chẳng hạn, nhưng mà lại run đầu. Donc c'est quelque chose entre le tremblement essentiel et la dystonie quelquefois. Et
quelquefois il y a des antécédents familiaux et quelquefois il y a une réponse à l'alcool. Cái này cái thể này nó hơi nằm trung gian, về lâm sàng nó hơi trung gian giữa cái dung vô căn và cái loạn trương lực. Cho nên chúng ta thấy là đôi khi là chúng ta có tiền sử gia đình về loạn trương lực và đôi khi thì nó có cái tính đáp ứng rượu như là một cái dung vô căn. Et quelquefois les patients ont un geste antagoniste. Và đôi khi bệnh nhân có cái hành động đối phản để làm giảm cái run của mình. Donc vous voyez, il y a des éléments de la dystonie avec le geste antagoniste et puis il y a des éléments du tremblement essentiel avec la réponse à l'alcool. Các bạn thấy là cái triệu chứng nó hơi bị nó gọi là hơi bị lẫn của cái run vô căn và của cái loạn trương lực, nó hỗn hợp với nhau. Donc ça c'est une patiente alors bon qui a une petite dystonie cervicale et un tremblement associé. Bệnh nhân này có một cái loạn trương lực rất là kín đáo ở vùng cổ gáy và kèm theo một cái run đầu. Donc là on peut parler de tremblement dystonique. Chúng ta có thể nói đến là cái trường hợp run loạn trương lực. Alors comment on les prend en charge? Donc điều trị thế nào? Il n'y a pas vraiment de guidelines. Comme c'est à la fois la dystonie, à la fois le tremblement, on peut essayer des médicaments qu'on essaye dans la dystonie et des médicaments qu'on essaye dans le tremblement. Bêta-glucan, primidone pour le tremblement, anticholinergique, clonazepam pour la dystonie. Thì chúng ta thấy là điều trị cái này nó không có guideline gì cả, và chúng ta sẽ hỗn hợp điều trị cái run như là điều trị run vô căn ở bên này, như là điều trị một cái loạn trương lực bằng các thuốc an thần. Et on peut quelquefois, quand c'est focal, essayer la toxine botulique. Và khi mà nó rất là phun trú, chúng ta có thể thử cái toxin botulique. Et comme c'est des formes évoluées, il y a des traitements chirurgicaux qui peuvent être proposés. Alors certains proposent la cible du pallidum de la dystonie et certains proposent le thalamus qui est la cible du tremblement. Donc à adapter à chaque patient. Thế thì các bạn thấy là điều trị phẫu thuật khi mà cái thể nó rất tiến triển đơn giản rồi thì có những người ta sẽ vào đích vào cái dân cổ nhạc trong để người ta đánh vào cái loạn trương lực, nhưng có những người thì sẽ vào nhân viêm của đầu thị để đánh vào cái run. Donc ça c'est une patiente qui a un tremblement dystonique, une dystonie tremblant. Vous voyez qu'elle a une posture dystonique de la bouche et il y a un tremblement qui est associé dans le même Bạn thấy là territoire. bệnh nhân có một cái loạn trương lực mồm, cái mồm mà mở ra như này, sau đó là run đầu và run lưỡi bên trong. Elle est bien pour son tremblement, mais en fait, quand on la voit bien qu'elle a un tremblement et une dystonie. Khi mà bệnh nhân đến thì là do run, nhưng mà khi khám thì có cái loạn trương lực kết hợp. Alors quelquefois c'est difficile de faire la différence entre un tremblement essentiel et un tremblement dystonique, notamment au niveau quand c'est des gens qui ont un tremblement du chef, parce que quelquefois ils ont la tête qui tourne un petit peu d'un côté, et on ne sait pas si c'est une dystonie ou bien si c'est une façon pour eux d'essayer de bloquer un peu leur tremblement. Thế thì cái run đầu đơn độc thì nhiều khi rất là khó khi mà biết là run vô căn hay là run loạn trương lực, bởi vì nhiều khi bệnh nhân có thể có loạn trương lực nhưng mà nhiều khi bệnh nhân cố tình là kiểu như là nghiêng đầu sang một bên thì cái đấy rất là khó. Et là, on va parler donc d'un dernier type de tremblement, je crois, qui est le tremblement de Holmes, qui est un tremblement qui est lié à une atteinte, une lésion au niveau du tronc cérébral ou du thalamus, ou des lésions entre Thế thì bây giờ chúng ta nói đến cái thể run đặc biệt của Holmes thì nó do rối loạn do tổn thương thân não hoặc là đột thị. Donc c'est un tremblement qui a la caractéristique de pouvoir être présent aux trois temps: repos, intention et posture. Thì chúng ta nhắc lại cái đặc điểm lúc đấy nhá, là nó xuất hiện trong mọi tình huống. Et puis c'est des patients qui ont une histoire d'un accident vasculaire ou d'un traumatisme crânien, et le tremblement peut apparaître quelquefois plusieurs mois
après l'événement lésionnel. Thường là bệnh nhân hay bị trên những bệnh nhân bị đột quỵ ấy, thì nhưng mà cái đặc điểm của nó là nó sẽ xuất hiện run sau vài tuần sau khi cái đột quỵ xảy ra. Souvent, le tremblement n'est pas isolé, mais il est associé à d'autres signes neurologiques, notamment une dystonie ou et des troubles sensitifs. Thế thì nó sẽ hiếm khi mà nó đơn độc, nó thường kết hợp với loạn trương lực hoặc là kèm theo rối loạn cảm giác. Et donc, comme j'ai dit, ça peut être des lésions du thalamus, du mésencéphale, j'ai pas dit, ou des voies cérébello-thalamiques. Thì nó có thể có tổn thương của nhân viêm đồi thỉ, tổn thương trung não hoặc là những con đường tiểu não đồi thỉ. Et ce qu'il faut savoir pour ce tremblement de Holmes, c'est que dans certains cas, la levodopa peut les améliorer. Donc ça vaut le coup d'essayer 300 ou 400 mg de levodopa pendant quelques semaines pour voir si ça les améliore. Thì còn cái điều quan trọng trong thực hành tức là cái riêng cái run này thì N-dopa có thể có hiệu quả, cho nên chúng ta nên sử dụng nên thử đến 300-400 mg liều N-dopa thì có thể cải thiện cái run cho bệnh nhân trong trường hợp này. Donc ça par exemple, c'est un patient qui a, vous voyez, il a un tremblement au repos. Bệnh nhân này có run khi nghỉ đấy. Alors, il a un tremblement postural. Run tư thế. On voit aussi hành động. Et puis, il a une posture dystonique aussi du membre supérieur droit. Thế thì khi mà bệnh nhân đi lại chúng ta thấy là có một cái loạn trương lực cơ ở tay bên phải. Et c'est un patient qui a fait, il y a quelques mois, un accident vasculaire mésencéphalique. Bệnh nhân này là bạn nam trước đây là bị một cái đột quỵ ở trung não. Donc, avec une lésion à l'IRM au niveau des mésencéphales. Et puis, alors le dernier type de tremblement, là, c'est le tremblement psychogène. Devant, moi, je vois beaucoup de patients qui viennent pour un tremblement qui est en fait un tremblement psychogène. Alors, qu'est-ce qui, devant un tremblement, doit faire penser que c'est peut-être un tremblement psychogène? Eh bien, c'est le début très brutal. En général, les patients, ils peuvent vous dire ça a commencé tel jour. Thế thì chúng ta nói cái trung tâm lý thì mình nhấn mạnh nhiều là rất hay gặp, cho nên chúng ta phải biết. Thế thì cái đặc điểm đầu tiên là nó đột ngột, nhưng mà đột ngột bệnh nhân có thể đưa cho chúng ta một ngày rất là chính xác. Ou bien des rémissions, puis ça revient, puis ça repart. Donc ça peut être évocateur d'une origine psychogène. Hoặc là nó đến đấy đột ngột xong rồi nó khỏi, xong nó lại quay lại. L'association inhabituelle d'un tremblement de repos postural et intentionnel, même si je vous ai montré que ça peut exister dans le syndrome de Holmes, c'est quand même très rare. Thì các bạn thấy là cái run mà nó trong mọi tình huống ấy là nó rất là hiếm. Rồi chúng ta nói cái triệu chứng Holmes là tổn thương trung não thì nó có, nhưng mà ngoài ra nó hiếm lắm. Cho nên là cái này cái đặc điểm này nó cũng gợi ý cho nguyên nhân tâm lý nữa. La diminution de l'amplitude ou la disparition du tremblement lors des manœuvres de distraction. Thế thì cái việc mà run nó làm giảm biên độ khi mà chúng ta làm cái niệm pháp gọi là phân tán tư tưởng cho bệnh nhân ấy. Par exemple, si le patient il a un tremblement du côté, il vient pour un tremblement unilatéral du côté droit. Donc on lui fait faire on regarde, on fait il tremble du côté droit, il tremble du côté droit. Et alors quand on lui fait, on essaie de lui faire une autre activité avec l'autre main et du coup il se concentre sur sa main gauche et le tremblement il le gère moins et donc il y a une modification voire un arrêt du tremblement pendant les manœuvres de distractibilité. Thì các bạn thấy là biện pháp này là chúng ta khi bệnh nhân run một bên tay kia chúng ta bảo bệnh nhân làm một cái hành động khác mà có chú ý thì cái việc tập trung tư tưởng vào hành động khác thì cái run kia có thể là giảm và có thể ngừng lại đây. Thì cái này nó rất là lý do.
déjà là c'est un peu irrégulier, ça peut paraître. Run vậy nếu run cũng mạnh mà nói là run thôi nhưng mà cũng không đều. Đấy, khi mà làm tự động bên này kia thì bên này hết luôn. Vous voyez les épreuves de distractibilité, on voit que le tremblement s'arrête ou se modifie pendant les épreuves de distractibilité. Đấy, khi mà dừng lại cái lại rung lại ngay. Donc ça, c'est des arguments en faveur d'un syndrome psychogène. Alors quelquefois, c'est pas facile. Là, c'est des cas faciles que je montre, mais quelquefois, c'est pas facile parce que voilà. Et donc, on enregistre le tremblement en électromyographie et on fait les manœuvres de distraction avec l'enregistrement électromyographique. Comme ça, si c'est des arrêts plus courts, on le voit mieux à l'EMG qu'à l'œil nu. Các bạn thấy rằng là để cái ca lâm sàng ấy, tôi rất là điển hình, nhưng có những ca lâm sàng nó khó vì là cái dừng ở nghiệm pháp mà là phân tán tư tưởng ấy, nhiều khi nó ngắn, người ta sẽ đặt cái cực, người ta làm điện cơ, còn người ta làm cái điện pháp và phân tán tư tưởng ở trên điện cơ thì sẽ nhìn thấy ngay là cái ngừng run bên kia là nó có hay không, thậm chí nó ngắn vẫn có ý nghĩa. Donc finalement, dans certaines conditions, dans certaines circonstances, on peut être amené à faire un électromyogramme devant un EMG, un tremblement. Dans quel cas? Đấy, cho nên là đôi khi chúng ta cũng phải ghi điện sinh lý, ghi điện cơ để chẩn đoán. Quand on ne sait pas si c'est un tremblement ou des myoclonies. Để là phân biệt giữa cái run và giật cơ nhiều khi khó. Quand on ne sait pas si c'est un tremblement fonctionnel. Thì có run chức năng. Et pour le tremblement de l'orthostatisme. Và run tư thế cứng. Fonctionnel c'est psychogène quoi. Oui, psychogène. Run chức năng tức là để tránh cái từ lại cho được cơ chức năng, tức là run chức năng đây là run cho nhân tâm lý đấy, khi vào một lại đường là nhầm lẫn với cả cái cái pháp nó nghĩa là tâm lý, nhưng mà mình mà dịch đây thế là nó. Quand faut-il réaliser une imagerie cérébrale? Bien, s'il y a des signes cliniques centraux associés, si c'est unilatéral, si le début est brutal ou le tableau atypique, ou bien s'il y a des antécédents familiaux de maladies neurologiques plus diffuses. Các bạn thấy là khi nào chúng ta phải chụp chuẩn đoán hình ảnh thì cộng hưởng từ não, các bạn thấy rằng là các trường hợp cần phải làm cộng hưởng từ não thì đã nhìn thấy slide đúng không ạ? Donc la scintigraphie, le DAT scan, ça j'en parle pas parce que je pense que c'est pas disponible. DAT scan thì có làm đây không nhỉ? Scintigraphie bêta-site, non. Et alors quels examens biologiques réaliser? Éventuellement un ionogramme, ça ne peut pas faire de mal, et une TSH ultrasensible. Chúng ta các xét nghiệm máu thì chúng ta có thể được giải đồ chức năng gan thận và đường huyết và không quên cái hormone tuyến giáp. Le cuivre et la cyruloplasmine. Xét nghiệm đồng. Les maladies, les troubles métaboliques qui peuvent se manifester éventuellement par un tremblement, mais qui n'est jamais un tremblement, enfin qui est rarement un tremblement isolé, c'est la maladie de Wilson. Donc il faut rechercher cuivre, celluloplasmine. Et puis l'ataxie avec déficit en vitamine E, donc éventuellement doser éventuellement la vitamine E. Le reste, on laisse tomber. Voilà. Moi, je vais m'arrêter là pour vous aussi des cas déjà. Bây giờ 12 giờ 15 rồi, các bạn nghỉ đã.